Đây là một cái nhận xét quốc tế nha. Cả thế giới người ta sợ các phụ nữ người Mỹ. Tại sao? Tại vì hễ nó đã nói là nó làm. Ghê không? Mỹ hễ nó nói là nó làm. Nhưng tất cả các phụ nữ Mỹ lại sợ mấy người phụ nữ Nhật. Là bởi vì Nhật nó làm xong rồi nó mới nói. Ghê hơn Mỹ nữa. Nhưng mà cả phụ nữ Mỹ lẫn Nhật đều sợ phụ nữ Trung Hoa. Vì phụ nữ Trung Hoa không nói mà làm ngon hơn. Rồi cả ba phụ nữ đó đều sợ phụ nữ Việt Nam. Tại sao? Tại phụ nữ Việt Nam nói đàn làm nẻo. Ai cười to vậy? Chuyện cười mà không có thật, mà đâu có phải nói xấu đâu.